Hello, xin chào mọi người. Mình là Ngọc X đây. Các bạn có thể đoán được concept ngày hôm nay là gì không? Không đúng không? Đó chính là Tear of an Angel. Hãy cùng mình thực hiện nhé. Let's go! Bây giờ thì mình đã hoàn thành lớp nền rồi và chúng ta sẽ chuyển đến phần tạo khối nhé. Và đừng quên đánh khối mũi nhé. Và bây giờ thì mình sẽ đánh má hồng. Mình sẽ sử dụng màu hồng có nhũ nhẹ như này. Đánh hơi xéo lên một chút để cho khuôn mặt có cảm giác thon gọn hơn. Bây giờ thì chúng mình sẽ chuyển đến phần lông mày. Mình sẽ dùng chỉ cái mày màu đen để cho nó hợp với màu tóc. Đối với dáng lông mày của mình thì nó sẽ hơi cong một chút, sẽ từ phần đuôi cho đến phần đầu. Sau đấy thì chúng mình sẽ dùng chải lông mày để chuốt nó ra cho nó đều và nó không bị quá đậm. Sau khi chuốt lông mày rồi thì chúng ta sẽ dùng chì để phẩy sợi phần đầu này cho tự nhiên hơn. Bây giờ chúng mình sẽ chuyển thẳng đến phần mắt. Các bước này thì điểm nhấn của nó sẽ là ở phần mắt. Đây là mình sẽ đánh một màu mắt thật là xanh và màu trời. Sau đấy mình sẽ dùng màu xanh đậm hơn để nhấn vào đuôi mắt. Tiếp đến mình sẽ dùng màu xanh có một chút nhũ nhẹ như này để đánh vào giữa mắt. Và sau đấy mình sẽ dùng màu nhũ có chút hồng này để nhấn vào đầu mắt, bắt sáng hơn. Để cho màu mắt được đều hơn thì mình sẽ dùng một cây cọ nó bông như thế này để tán lại. Và điểm nhấn của make up look này hôm nay đó chính là một đôi cánh thiên thần mình sẽ vẽ. Mình sẽ sử dụng một cây cọ thật là nhỏ và cùng với màu mắt, màu vẽ trắng cong và dài về phía đuôi mắt như thế này. Bây giờ thì chúng ta sẽ chuyển đến phần eyeliner nhé. Với make up look lần này thì chúng ta không nên kẻ một đường liner quá dày. Với make up look lần này, điểm nhấn nó sẽ là một hạt nước mắt. Bởi vì make up look tên là Tear of Angel mà. Sau đấy mình sẽ sử dụng một chiếc cọ thật nhỏ để sử dụng màu xanh, đánh một chút lên phần xung quanh để cho giọt nước mắt này lấp lánh hơn thì mình sẽ sử dụng nhũ. Sau đấy mình sẽ dùng màu bạc cõi nhũ này vẽ phần
vẽ một vòng tròn. Ta hoàn thành phần mắt, đấy là phần môi. Sau đấy mình sẽ sử dụng son bóng. Và đừng quên sử dụng highlight cho gương mặt sáng bừng đấy nhá. Legend has it we could be legends, etched in the stone, forever on thrones. History's made in the moments. Heroes collide, it's all on the line with our backs against the wall. Vậy là mình đã thực hiện xong concept của ngày hôm nay. Các bạn thấy thế nào? Nếu các bạn thích concept này thì hãy comment xuống dưới cho mình biết. Và đừng quên nhấn like, share và subscribe kênh của bọn mình nhé. Còn bây giờ thì bye bye!